những cái bài từ 1 đến 10 ấy chị Tiết, Rồi. là những cái bài giúp cho mình hiểu về dinh dưỡng cơ bản. Có nghĩa là mình hiểu là cơ thể mình cần cái gì để điều chỉnh cân nặng, tăng cân, giảm cân để cho mình khỏe mạnh. Nhưng mà từ những cái bài tiếp sau đây là mình sẽ được học những cái thứ mà người ta gọi là dinh dưỡng ưu việt. Vậy sau khi đã giảm được cân rồi, sau khi tăng được cân rồi, sau khi mình cải thiện được những vấn đề sức khỏe của mình rồi, thế vậy thì làm thế nào để sức khỏe của mình nó tối ưu hơn nữa, mình ngày càng lão hóa lành mạnh hơn, mình ngày càng có cái sự năng động lành mạnh hơn. Có nghĩa là mình nâng cái sức khỏe của mình lên một cái level cao hơn nữa. Level đầu tiên của 10 bài đầu chính là level tăng cân giảm cân, thay đổi cấu trúc cơ thể, đúng không ạ? Giống như kiểu xây thô ấy, xây nhà ấy, giống như kiểu là xây thô. Còn đâu phần sau khi xây thô xong chính là hoàn thiện, trang trí, vôi ve, đúng không chị? Đấy, thì những cái kiến thức bài đầu nó giúp cho mình tăng cân giảm cân, cải thiện sức khỏe, cải thiện bệnh lý. Nhưng mà những bài sau này nó sẽ giúp cho mình sau khi đã cải thiện những cái thứ đấy rồi thì làm thế nào để mình đẹp mãi, khỏe mãi, sau lại còn đẹp hơn nữa. Đấy, lão hóa. Chị có thấy là có hào hứng không với những cái bài tiếp sau mình sẽ được học không? Rồi, bài số 14 thì nó có một số vài con số đáng nhớ. 20, 80, 20 chính là dinh dưỡng và vận động. Chị nhìn thế này thì chị hiểu như nào? 80 20. Vận động chỉ được 2% thôi, còn đâu là dinh dưỡng 8% đúng không? Đúng rồi đấy. Có nghĩa là con số là nói lên vai trò của dinh dưỡng và vận động đối với sức khỏe. Nói chung cũng như là đối với tất cả các mục tiêu khác, tăng cân, giảm cân, giữ cân. Đấy. Thì cái vai trò của dinh dưỡng luôn luôn là 8 phần. Còn vận động chỉ chiếm khoảng 2 phần thôi. Đúng không ạ? Mà nếu như muốn được 10 phần thì làm cả hai. Đúng không ạ? Thế thì dinh dưỡng 8 phần đấy nó gồm những cái gì? Đấy chính là hai cái dòng bên dưới ấy. 40 30 30 chính là tỷ lệ các nhóm đường đạm béo. Tỷ lệ phần trăm ấy chị. Ví dụ như là cái khẩu phần một ngày của chị đúng không? Con số kỳ diệu của chị là bao nhiêu? 1.100 em. 1.100 thì 40% của 1.100 đến được cung cấp từ nhóm chất nào? 40% mẹ ạ. 40 30 30 kìa. 40% được cung cấp từ nhóm chất đường bột. Đường bột đúng rồi. Đấy, học Còn 30% được cung cấp từ nhóm chất đạm và 30% được cung cấp từ nhóm chất béo. Vậy nên là nếu như mình có những cái kiến thức này thì mình có bao giờ để cơ thể của mình mất cân bằng được không? Không, mình vẫn thức này. Không luôn, đúng không ạ? Đây gọi là công thức dinh dưỡng cân bằng của Herbalife. Công thức này sẽ chỉ áp dụng nếu đối với những người đã là vóc dáng cân đối, cấu trúc cân đối. Còn đối với những người đang thừa cân, thiếu cân thì sẽ không thể áp dụng tỷ lệ này được. Đặc biệt là những người đang cần giảm cân. Đúng không ạ? Giảm cân mà ăn 40% đường bột là không giảm được cân đâu, là vẫn bị tích mỡ. Có phải là chương trình của chị ban đầu là giảm cân, bây giờ chị còn giảm cân không hay chị giữ cân rồi? Chị nếu mà sáng sớm chị cân thì chị cũng xuống được 1 cân đấy. Vâng. Nhưng mà nói chung là kiểu chứ 5-3 năm tự cân không có hơn, không đến đâu. 5-3 cân 5 lại. Đúng rồi, 5-3 cân không có đấy. Gọi là dưới cân đi. Nhưng mà kiểu người nó thon gọn hơn, nó để đào thải các mỡ xấu ra. Bây giờ chị vẫn ăn 1.100 đúng không? Đúng rồi, 1.100 có hơn một chút. Nói chung là còn nhiều khi đo con số nó hơn mình 1.100 bao nhiêu, ví dụ vậy thôi, 1.120 mấy hoặc là 30 đổ lại, ví dụ vậy. Hơn một chút. 1.100 chính là calo giảm cân phải không? Con số đấy là con số giảm cân đúng không? Hơn đó calo giảm cân đấy. Vậy thì chị nhìn vào đấy xem là cái 1.100 đấy thì có phải là cái công thức 40 30 30 không? Không đúng không? Thì 1.100 đấy là có 600 calo đến từ ức gà. Ức Vậy gà là hơn một nửa là đạm. Đúng chưa chị? Ở công thức này nó chỉ có 30% là đạm thôi, nhưng mà cái nhìn cái con số chị đang ăn nó khoảng hơn một nửa là đạm. Thế thì
Thế thì đó chính là cái áp dụng cho những người đang cần phải kiểm soát cân nặng, đấy là giảm cân. Còn Ừ. sau khi mà mình không muốn giảm cân nữa thì mình phải thay đổi lại cái con số kỳ diệu chị Ừ. nhé. Thì chị Rồi. cần phải xem là kiểm tra cấu trúc cơ thể. Cân nặng cũng đương nhiên là một phần, có thể giữ cân cũng được, nhưng mà cấu trúc cơ thể nếu như mà mình đã cân đối, ví dụ tỷ lệ cơ mỡ nước là đã đi về ok hết rồi thì chị chuyển sang calo giữ cân. Còn nếu như mà mình vẫn mỡ cao, cơ thấp thì mình phải điều chỉnh, vẫn tiếp tục điều chỉnh, đấy là giảm mỡ tăng cân. cơ cơ chị cũng 36 mấy ấy. Ừ. Ừ. Mỡ bây giờ bao nhiêu rồi? Nước mờ đấy à, mờ xấu cái gì? Mỡ bao nhiêu phần trăm? 4,5. Bao nhiêu? 4,5. Không, đấy là mỡ nội tạng, còn cái mỡ À, trên toàn thân đấy. mờ toàn thân á, hai mấy nhỉ, 2 chấm mấy, 2,2 à? Hai mấy phần trăm? Hai mấy? 22. 22% thôi hả? 22. Chắc là Không, không phải 22 đâu. không phải đâu, không phải đâu, Nó 26 ấy như sao? chị là bây giờ chắc là phải 26, tầm 26, 27 gì 26 đấy. 27. Đúng không? Ừ. Vậy Đúng 27 đấy em ạ, 27 thì nhớ rồi. vậy là Nhưng hơi, cái cơ thể hơi của cao chị, đúng không? cái cấu trúc của chị là ok rồi đấy. Thì chị có thể cân đối xem là mình có thể chuyển sang. Nhưng mà chị là như cô chị này mở nổi số là 25 thôi chứ nhỉ? Như 27 là hơi. Thì nó có những cái mức gọi là mức lý tưởng và mức tốt. Thì thông thường À, ấy thì nếu như về lý tưởng ấy thì em nghĩ là nó cũng không không dễ dàng, nhưng mà mình cái tuổi chị em mình ấy thì sẽ à, duy trì giữa giữa 27. lý tưởng và tốt, có nghĩa là cái chỉ số giữa, có nghĩa là lý tưởng đi Bình gọi là trung bình ở giữa. ở giữa của lý tưởng và tốt thì Ừ. là ok. Còn đâu về lý tưởng thì chưa dễ. Lý tưởng nó đâu đó Thế chị, chỉ khoảng tại vì tầm. chị nhớ là cái bảng nó như thế mà chị quên Đúng rồi. nhìn. Đấy, thì mình cân đối xem là cái việc mình đang cân nặng của mình cũng như cấu trúc cơ thể của mình để mình thiết lập một cái con số kỳ diệu chị nhá. Chị thích nhất là biết là sao không? Hai bên mở bên sườn Ừ. là mình không còn, hiểu không? Nó sướng như kiểu đấy, mình không sút cân mấy nhưng mà đại khái là nó những cái, nói chung là những cái gì xấu, những Nó cái gì giảm mỡ thừa chị ơi, nó đấy, giảm đấy mỡ. là nó là đấy. Giảm Đấy mỡ rất thích. tăng cơ tăng nước Đúng thì rồi, đúng rồi, đúng rồi. thì cơ thể của mình nó không giảm cân nhiều nhưng mà cấu trúc Ừ, thì nó bắt đầu thon gọn lại. đúng rồi, Thì bụng bây giờ bụng thực bụng. tế là mình có thể vẫn giữ cân nhưng mà mình ăn giữ cân theo cái gợi ý của chương trình thì mình giữ cân nhưng mà mình tăng cơ giảm mỡ mà. Đấy đấy, chị ăn kiểu như thế đấy. Ừ. Thì nếu như mà giữ cân tăng cơ giảm mỡ thì chị phải ăn con số kỳ diệu khác, 1001 là ăn là giảm cân. Ừ. Nhưng mà cái việc ăn 1001 như vậy thì Không quan trọng đâu em ạ, chị nghĩ không quan trọng đâu. Kể cả bây giờ chị cũng không mua cần phải giảm cân vì cấu trúc ức miệng như khác, vì chị xương nó to, nó thật là thế. Giảm quá thì nó cũng không đấy, nhưng mà chứ giảm những cái các mở xấu đi là ok, mình không cần thì thiết đó phải em mới tăng. nói là bây giờ mình không cần giảm cân nữa nhưng mình cần Ừ. điều chỉnh cấu trúc thì mình thiết kế lại con số kỳ diệu À, để là ăn giữ cân nhưng mà đúng. tăng cơ giảm mỡ. Ừ. Chị hiểu ý này không ạ? Thì tầm khoảng 1.200 thôi là chị bình thường là thế, ngày trước chị cũng nếu mà giữ cân là tầm thật đấy. Chị tính Chị lại cũng cái con số, cái calo đấy dựa trên cái máy, calo của cái đấy chị tính được mà, hoặc là nhờ chị chị. cân đối được, đúng rồi, chị cân đối được không sợ. Ừ. Cái đấy chị biết. Rồi. Ừ. Thế thì đấy chính là cái dinh dưỡng đầu tiên, cái con số liên quan đến dinh dưỡng chính là cái công thức dinh dưỡng cân bằng 40 30 30, tỷ lệ đường bột đạm và chất béo. Và cái công thức số 2 của dinh dưỡng đấy là 20 40 và 90. Đây là công thức liên quan đến các loại vitamin, Ừ. vitamin và khoáng chất. Thế chị nhìn vào đây thì chị có biết cái 20 40 90 là gì không? 90 là vitamin và khoáng chất này nhỉ, để xem lại. 20 quên đấy. Ừ. Cái này ấy, con số này nó là như này. Cái cơ thể mình nó cần tối ưu là 90 loại vitamin khoáng chất, Ừ. tối ưu. Trung bình là 40, còn tối cần thiết phải là 20. Ừ. Hình dung không ạ? Tối Rồi. ưu có nghĩa là để trẻ khỏe đẹp lão hóa lành mạnh đấy thì là Ừ. 90 loại. Còn trung bình là để cho mình 40. khỏe mạnh, để cho mình không không bệnh tật gì ấy thì khoảng tầm 40. Còn tối cần thiết có nghĩa là không thể thiếu, nếu mà thiếu Ừ. là mắc bệnh. Ví dụ như chị bị đau xương khớp là chị đang bị làm sao, bị thiếu cái gì? Thiếu vitamin. Ừ. Thiếu vitamin và dưỡng chất nữa. Bị đau xương khớp có nghĩa là chị đang bị thiếu canxi, đúng không?
hoặc là chị đang bị thiếu một số loại khoáng. Đấy, chị bị mắt chị mờ thì đấy là chị bị thiếu cái gì? Thiếu vitamin gì? Omega, Vitamin A thì mắt sẽ mờ, vitamin A, ở vitamin A. đúng không? Thế chị bị biếu cổ là do chị thiếu cái gì? Biếu cổ là khoáng à? Là thiếu iốt. Iốt, muối, thứ muối. Ừ, đúng không? Vậy là có nghĩa là gì? Có nghĩa là cái 20 này là cái không thể thiếu, bắt buộc phải đủ thì sẽ không bị bệnh. Còn nếu như mà không đủ là 20 cái tối thiểu này là sẽ sinh bệnh. Chính không ạ? Đấy, thì đấy chính là cái con số liên quan đến vitamin và khoáng chất mà cơ thể cần, đúng không? Có phải là cái con số bên trên đường bột đạm béo chính là nhóm chất đa lượng mà cơ thể cần với lượng nhiều, đúng không? Lượng ở đây nó có thể là gam đấy, ví dụ như là thịt thì là bao nhiêu, 250 gram, đúng không? Rồi đường bột thì mấy lạng, hoặc là chất béo người ta cũng tính bằng gam, thì đấy chính là những cái loại thực phẩm đa lượng. Còn đâu cái loại mà vitamin khoáng chất đấy chính là vi lượng. Vi lượng thì nó sẽ tính bằng miligam hoặc microgram, đúng không? Tức là một cái lượng rất nhỏ. Nhưng kể cả đa lượng hay vi lượng thì cơ thể của mình có được phép thiếu không chị Tiến? Không. Không, đúng không? Không được phép thiếu và cũng không được phép thừa. Cho Đúng nên rồi. nó phải hướng tới cái sự cân bằng. Nhưng mà thông thường ấy thì trong cái chế độ ăn hàng ngày của mình ấy, thì thường thì những cái thức ăn hàng ngày cơm rau thịt cá của mình thì nó cung cấp chủ yếu thiên về nhóm chất nào? Vi lượng hay đa lượng? đa, đa lượng. Đa lượng, đúng không ạ? Ừ. Hàng Đa, ngày ấy là chủ yếu là ăn đa lượng thôi, còn vi ừ. lượng thì thiếu hụt trầm trọng, Thiếu hụt nhiều. đúng không ạ? Ừ. Thiếu hụt trầm trọng. Thế bây giờ để nhá, bổ sung đủ 20 loại vitamin khoáng chất tối thiểu ấy kìa, là chị phải ăn cỡ khoảng hơn 10 loại rau củ quả hoa quả một ngày. Thế thì mình có ăn được không? Chịu. Ăn làm sao nổi. Thứ nhất là mình không ăn đủ về lượng được, đúng không? Ừ. Số 2 là nếu có ăn đủ về lượng ấy, cái số lượng 10 loại Quá rau củ nhiều, quả một quá ngày nhiều. ấy, thì thứ nhất là mình bị thừa nhiều năng lượng, thừa calo. Thứ hai Ừ. ấy, là có thể mình ăn được nhiều như vậy, nhưng mà cái hàm lượng vitamin khoáng chất trong cái thực phẩm bây giờ thì ra sao? Nó không có đủ, ít. Ít, đúng không? Ít là thứ nhất là vì là cái chế độ bảo quản, đúng không ạ? Thế bây giờ chị đến Chế siêu biến. thị ấy, chị đến siêu thị chị thấy là cái quầy thực phẩm và quầy rau củ quả thì người ta nhiệt độ người ta để thế nào? Ừ. Thì có nơi thì để của lạnh, chứ có nơi có để không được ở đấy được. Nhưng Là so không với các có. gian hàng khác thì cái khu đấy thì nhiệt độ nó thế nào? Do với sang gần khác thì ở đây nó vẫn đổ được lạnh hơn. Lạnh Là hơn. Thế tại sao là người ta lại phải để nhiệt độ lạnh ở cái khu vực rau củ quả? để cho nó giữ được các rau, nói chung là cho nó tươi. Tươi để giữ được vitamin khoáng chất, đúng không? Ừ. Thế thì mình có thường xuyên hàng ngày mình qua ăn rau củ quả hoa quả siêu thị không? Ít, đúng Có. không? Nhưng mà không nhiều, đúng không? Đa phần người dân Việt Nam là không nhiều mà ăn rau củ quả hoa quả ở đâu? Ở Ở chợ chợ. hoặc ở cửa hàng, đúng không? Thế ở chợ ở cửa hàng thì người ta bày rau ra, ngoài trời thì nhiệt độ thế nào, nhất là trời mùa hè nóng 38 39 độ, thì để Sao hết. ra ngoài nắng như vậy thì rau củ quả còn vitamin khoáng chất nữa không? Lúc đấy là rau khô rồi. Đúng không ạ? Số 2 nữa là bây giờ thực phẩm bây giờ ấy, nếu mà thuốc bảo vệ thực vật nhiều như vậy thì vitamin khoáng chất còn nhiều không? Ừ. Không, đúng không? Xong chưa kể là nếu như hoa quả mà phải bứt xuống cây xong cái ăn luôn ấy thì nó còn nhiều vitamin, nhưng mà đây là hoa quả để hàng tháng trời rồi, đúng không ạ? Ừ. Bưởi diễn Tết thì cứ mua về để 3 tháng sau vẫn ăn, lúc đấy Vẫn nó được rồi còn đấy. ngoài đường, đúng không chị? Thế Đúng rồi. thì có nghĩa là cái việc mà vi lượng hàm vitamin khoáng chất là mình thiếu trầm trọng. Xíu. Thứ nhất là do mình ăn về lượng thiếu, số 2 là do thực phẩm bây giờ cái Không hàm đảm lượng bảo. vitamin khoáng chất nó rất là thiếu, đúng không ạ?
rồi do cách chế biến nấu nướng của mình nữa. Rau sống thì còn nguyên vitamin, nhưng nếu mà luộc hoặc nấu canh làm chín lên rồi thì nó mất bớt đi rồi. Đúng chưa ạ? Đúng Đúng không? rồi. Đấy, chưa kể là rau phải trồng dưới đất, mà đất tốt thì nó mới có khoáng. Còn bây giờ là trồng thùng xốp với thủy canh thì lấy đâu ra khoáng? Đúng không ạ? Rau thì trồng có mấy ngày mà nó dài ngoằng như thế rồi thì lấy đâu ra vitamin với khoáng chất ở trong rau? Đúng chị? Đúng Đấy. rồi. Thế thì đó chính là thực trạng, đúng không? Hàng ngày mình ăn dư thừa đa lượng, nhưng mà cái hàm lượng, cái vi lượng chính là vitamin khoáng chất nó rất là thiếu. Mà cái này thì nó lại vai trò của nó quan trọng, đúng không chị? Thế chị Rồi. đọc to cho em cái vai trò của vitamin xem nào. Vai trò của vitamin là thành phần thiết yếu của tạo nên tế bào, chuyển hóa các chất, tăng cường hệ miễn dịch, điều hòa hoạt động của tim với hệ thần kinh, chất xúc tác giúp đồng hóa và biến đổi thức ăn, bảo vệ tế bào, hỗ trợ điều trị các bệnh lý của cơ thể, tăng cường sức khỏe cho cơ thể. Thế với những cái từng này vai trò thì vitamin có quan trọng hay rất quan trọng? Rất quan trọng. Rất quan trọng, đúng không? Vitamin khoáng chất ấy, cái thức ăn đa lượng với vi lượng thì vai trò của nó giống như kiểu cái đa lượng ấy, thì nó giống như kiểu là cái xăng của cái xe máy. Xe máy là mình đổ xăng ấy, nếu mà hết xăng là xe nó không chạy được, nó không có năng lượng để nó chạy, đúng không? Cơ thể mình mà không ăn những cái thực phẩm đa lượng như là cơm hay thịt hay là rau củ quả là đói là cũng không chịu được, đúng không? Thế Rồi. nhưng mà cái vitamin khoáng chất thì nó không phải là xăng, mà nó được coi là dầu nhớt của cái xe máy, Nhất nhất. đúng không ạ? Cái dầu nhớt để bôi trơn các cái thiết bị, đúng không? Bôi trơn các cái máy móc các thứ, nếu mà không có dầu nhớt mà nó khô, xe nó chạy là nó bị bó, nó bị cháy máy, đúng không ạ? Rồi. Nhưng mà có một cái thực tế là nếu như xăng hết thì xe nó chết ngay, thì là phải ngay lập tức đổ xăng. Nhưng mà dầu nó cứ cạn đấy, nó cạn xong là xe nó vẫn chạy được, đúng không chị? Rồi. Xong bắt Nhưng đầu cứ để mỗi ngày cạn một tí, cạn đến lúc mà nó cạn khô kiệt quá rồi thì lúc đấy nó cháy máy rồi, lúc đấy đi bổ máy ra là mất, hỏng thế thôi. đúng không ạ? Thế thì cái việc mà mình bổ sung vitamin khoáng chất vi lượng này nó cũng y hệt như cái dầu máy ấy, đúng không? Mình rất là chăm chú về việc đổ xăng, có nghĩa là ăn rất là đầy đủ và đúng giờ, ăn no, không để bị đói. Nhưng mà tế bào của mình thì cần vitamin khoáng chất, cần vi lượng, thì để cho nó đói hết ngày này qua tháng khác, đến một ngày nó suy kiệt, nó không chịu được nữa thì nó sẽ đổ bệnh ra thôi. Thì đấy chính là một trong những cái thực trạng của cái việc là bổ sung vitamin. Vitamin là một trong những cái thành phần dinh dưỡng mà cơ thể mình cực kỳ là quan trọng. Nó giúp cho biết bao nhiêu là cái chức năng trong cơ thể, đúng không? Chuyển hóa các chất kia kìa, tăng cường miễn dịch kia kìa. Có phải là khi mà mình ốm đau giật giẹo, đúng không? Vào bệnh viện đầu tiên người ta truyền cho chai nước, sau đấy người ta truyền cho một chai đạm, sau đấy người ta truyền cho một chai hoa quả. Đấy chính là bổ sung vitamin, đúng không? Đấy, giúp nhiều lắm, rất rất nhiều vai trò. Nhưng mà thực trạng của việc bổ sung vitamin bây giờ đấy là thiếu quá nhiều, đúng không ạ? Chính vì vậy cho nên châu Âu và Mỹ người ta đã ra đời một cái ngành, người ta gọi là ngành thực phẩm chức năng, đúng không ạ? Thế chị có thấy là có những cái loại thực phẩm ví dụ như viên vitamin này, đúng không? Rồi hoặc là viên dầu cá này, hoặc là viên canxi này, hoặc là viên tóm lại là viên sắt này. Đấy. Thế những cái viên, những cái đó thì nó cũng là thực phẩm. Nhưng mà nó khác với thực phẩm thông thường, nó là một cái thực phẩm bổ sung chuyên biệt về cái nhóm chất đấy cho cơ thể của mình, đúng không ạ? Cái viên vitamin thì chuyên bổ sung về vitamin, viên canxi thì chuyên về canxi, viên sắt thì chuyên về sắt, đúng không ạ? Viên dầu cá thì bổ sung chuyên về omega 3, DHA và EPA. Vậy tại sao nó lại ở châu Âu và Mỹ nó lại sớm ra đời cái ngành gọi là ngành thực phẩm bổ sung như vậy? Sau những cái phần em phân tích thì chị Tiến hiểu tại sao người ta lại ra đời cái ngành gọi là ngành thực phẩm bổ sung. Ngành thực phẩm bổ sung này là nó là cơ hội làm cho con người mình bây giờ ăn kiểu là nhiều đấy quá, không kiểu đủ, kiểu là nhiều lượng kho, nên mà người ta bổ sung cái này cho mình kiểu mình ăn không thể được cái nhiều như thế, nhưng mình kiểu dùng những cái sản phẩm này này thì nó hỗ trợ cho mình tốt hơn. Đúng rồi.
Có nghĩa là ăn từ thực phẩm thông thường không đủ. Đủ đấy. Không. Bây giờ người ta bảo là ngày ăn phải tối cần thiết là 20 loại vitamin, và người ta nói là nếu mà ăn từ thực phẩm thông thường phải ăn khoảng 10 loại rau củ quả hoa quả một ngày. Thế có ăn nổi không? Không, đúng không? Cho nên các nhà khoa học ấy, người ta mới nghĩ ra một cách là chiết xuất những cái loại vitamin từ những cái rau củ quả đấy, xong người ta cho vào một cái viên này nén lại, đúng không? Thế một ngày mà ăn 3 cái viên này thì dễ hơn hay là ăn 10 loại rau củ quả hoa quả dễ hơn? 3 cái viên này dễ hơn. Đúng không? 10. Thế thì ăn 3 cái viên này nó tương đương với việc là ăn 10 loại rau củ quả khác nhau, thì có phải là đấy chính là cái lợi ích của cái việc là sử dụng thực phẩm bổ sung, thực phẩm chức năng, đúng không ạ? Đấy, cho nên là nước ngoài người ta mới có cái sự ra đời của cái ngành này nó như vậy. Người ta hiểu rằng là trong chế độ ăn hàng ngày là mình không đủ. Bây giờ nếu như mà nhu cầu một người trưởng thành đủ canxi một ngày, chị phải uống 2 lít sữa đều đặn. Thế chị có đều đặn uống được 2 lít sữa một ngày không? Lấy đâu ra sữa mà uống, với số 2 là uống làm sao được 2 lít sữa, chứ uống 2 lít sữa thì còn bụng nào mà uống nước nữa. Đúng không? Thế thì người ta mới nghĩ ra cái cách là người ta chiết xuất từ sữa, từ các chế phẩm, từ những cái thực vật để tạo ra cái viên bổ sung canxi. Bổ sung. Đúng không? Thay vì uống 2 lít sữa thì dùng 3 cái viên đấy thì nó đơn giản hơn, nó đỡ phải xì xụp uống sữa suốt ngày. Đúng như chị? Cho nên là cái vai trò của những cái thực phẩm bổ sung ấy nó có nó có quan trọng giống như thực phẩm thông thường không? Nó y hệt như thực phẩm thông thường, đúng không ạ? Thực phẩm thông thường thì sự thiếu hụt trong chế độ ăn hàng ngày, cho nên là mình cần phải có sự hỗ trợ của thực phẩm bổ sung. Còn nếu như mình ăn đủ vitamin khoáng chất từ thức ăn thông thường thì mình phải ăn số lượng rất rất nhiều. Số lượng nhiều, thứ nhất là mình không ăn nổi, mà ăn hết thì thừa calo, tích mỡ, béo phì. Đấy. Thế nên là mình sẽ ăn nhóm đa lượng từ cơm, rau, thịt, cá, thực phẩm thông thường. Còn cái nhóm vi lượng chính là vitamin và khoáng chất thì sẽ thông minh, thì sẽ nên sử dụng thực phẩm bổ sung, thì nó sẽ đỡ bị thừa calo. Mà thứ hai nữa, nếu như thực phẩm bổ sung mà lại sử dụng của những sản phẩm uy tín giống như Herbalife thì mình sẽ đảm bảo được đấy chính là một nguồn thực phẩm sạch. Còn nếu nói thật ra, thực phẩm thông thường hiện nay với cái tình trạng vấn nạn về thực phẩm an toàn vệ sinh hiện nay, thì cái chuyện mà mình ăn quá nhiều thực phẩm thông thường ấy, nó cũng là một cái phần phải đối mặt với nguy cơ độc tố, phản dinh dưỡng, đúng không ạ? Đấy, cho nên là khi đến với chương trình này chính là mình đang được cân bằng, mình đang được bổ sung một cái dinh dưỡng cực kỳ tối ưu. Và Herbalife ấy thì là công